Hai ngồi đàng hoàng anh hai. Mày ăn chưa? Bị gì vậy? Nín. Ngồi ăn đàng hoàng, ngoại làm như vậy. Mày ghẹo người ta khóc đã mày cười. Đàng hoàng coi. Ăn đi. Ăn đi. Mà cái này bỏ cặp với không? Để em Thư nó bỏ nè. Ăn đi. Cái giật giật thục kỳ vậy anh hai. Quậy. Thôi đi đây. Xíu đi. Ăn xong đi rồi chút xíu bỏ đi con. Ăn hết rồi. Vậy chút đi lấy ca nước đá đi mẹ đi ra chặt dừa chú vậy. Bỏ 2-3 cục đi, 3 cục đi. Dạ. Có nước nữa hả? Có dừa coi có không? Trời. Thôi, ăn đây. Cô còn không?
Ừ. Nữa hả? Thì em lấy ra để đó đó. Con muốn để 2 cái. Nó đúng con mà. Giận luôn. Tao giận nữa, tao khóc nữa chị mày chứ. Trả nó chưa? Để đây. Để hoài trả em đi con. Chút nữa con lấy cái bịch đó. Ừ? Chút nữa con lấy cái bịch đó. Trả em đi con. Cái bịch đó 2 cái của con mà. Hai cái con này. Con làm gì con mắt con chạy à? Con chưa mà. Để anh hai xong anh hai lấy đá làm lấy giường nữa.